The mouse in the claws of a cat. Cái con chuột mà bị con mèo nó chụp rồi. The bird caught in a net. Con chim mà bị mắc lưới. A crow in among kites. Như con quạ đen mà bị bay gặp những cái con diều. Okay. And a blind man at a ditch. Cái người mù mà đang tới cái góc cái vực thẳm. Or you fly above boiling oil, hoặc là đang bay trên cái lửa, cái dầu đang sôi. A sick man in the army, một người bệnh mà ở trong cái binh đoàn. A crippled man in a fire, một cái người bị tàn cây què mà bị kẹt trong bị rừng cháy. Okay. So your being attached to desire is like entering a river of salt water, licking a knife coated with honey. Hoặc là giống như là vào cái sông mà có nước mặn, giống như là liếm một cái dao bén mà nó có mật ở trong. Okay. 360. Desires meet soul at crossroad. Cái tham dục là giống như là thịt mà nó bán ở nơi cái ngã tư đường đó. Slicing a forest hidden under thin cover. Slicing forest? I don't know what that is. Forget it. The excrement covered with flowers. Những cái phân mà nó được hoa nó che lại. It's a poison jar dipped in honey. Cái mật mà có chất độc ở trong. Chest full of poisonous snakes. Cái rương mà có đầy rắn độc hết. Illusion of dream. Cái đó thiệt sự đó. Những cái tham dục chỉ là cái giấc mơ thôi. People don't realize that what is so important for you to desire actually is not real. Quý vị biết không? Cái mà quý vị mà tham muốn đó, thực sự nó không phải là thực. It's real because you are upside down. Quý vị thấy nó tham muốn, tại quý vị bị điên đảo. And that is why when you enter the ninth samadhi, bởi vậy khi mà quý vị nhập được cửu định, then you open your wisdom. Lúc đó quý vị mở được cái trí huệ. Then you won't be attached to these desire anymore. Quý vị sẽ không tham chấp vào những cái tham muốn này. So far so good. Therein lies the secret of chant. Cái đó là cái bí mật của thiền, thưa quý vị. See, if you go to chant, to meditation classes and the teacher says, oh, it's okay for you you deserve to be happy and you deserve and go and buy a car and a red car and nice big churches and so on. Quý vị vào cái lớp thiền mà ông thầy mà dạy quý vị là xứng đáng được thành công, quý vị nên giàu có, quý vị nên lái chiếc xe màu đỏ cho nó tốt, ở cái nhà thờ cho nó lớn. Okay? What they are doing is they're encouraging your desires. Khi quý vị nghe như vậy phải cẩn thận ngay lập tức. Như vậy là người ta đang dạy quý vị mình có quyền tham dục. Okay? It's okay. There's nothing wrong with it. Cái đó không sao hết đó. But it will be a disservice to your entering samadhi. Cái đó không sao. Nó chỉ tai hại nếu như cái mục tiêu quý vị thiền tu để mà nhập định. It's only bad if your purpose of cultivation is to develop samadhi power. Is it clear? It depends on your purpose of meditation. Is tùy cái mục tiêu quý vị thiền để làm cái gì. All right? And so that's the secret. You know, if you keep on insisting that you know I really want that red car. Quý vị nói chẳng hạn như tôi nhất định phải mua chiếc xe màu đỏ. Okay? I cannot live without that. Tôi không thể nào sống mà không có cái đó được. That will impede your samadhi. Nó sẽ khiến quý vị không nhập định được. All right?
Okay, so the Buddha also has more analogies. You give in to desire like diving into deep water. Đức Phật còn cho những cái ví dụ khác là như là tham dục thì giống như là nhảy xuống cái nước sâu thẳm. Alone must be repaid, cái nợ phải trả. Magic show that fools little children, những cái ảo thuật mà để mê hoặc con nít. The flame without any solidity. Cái tham dục chỉ giống như là cái lửa mà nó không có gì nó chắc chắn hết cả. Okay. It's no different from indulging desires like being swallowed by a fish. Cái vị mà cứ chạy theo cái tham dục không khác gì là cho phép mình để cá nó nuốt mình. The desire is the hail that destroy the grain. Cái sự tham dục là giống như là cái băng đá mà nó rớt xuống mà nó làm hư hỏng hết tất cả cái mùa màng của mình. Lightning that strikes men, giống như là bị sét đánh vậy. 361. What we desire, những cái mà chúng ta tham muốn. If you enter ninth level samadhi or higher, nếu như quý vị mà chịu khó tu hành cho tới cửu định hoặc là cao hơn, you realize that indulging desire is to deceive yourself. Thì quý vị thấy rằng cái tham dục mình chạy theo nó là mình chỉ tự lừa gạt mình thôi. And because what you want is actually unreal. Quý vị lúc mà có trí huệ sẽ thấy rằng là cái mình muốn thiệt sự nó là giả. Any problems? Có ai có vấn đề gì không? This is hard for Westerners to swallow. Cái này là cái mà những người Tây phương họ khó chấp nhận chuyện này. Or Catholics, or Christians, hoặc là bên công chúa giáo, người ta cũng không chấp nhận được cái chuyện này. Okay? And your object desire without consistency or vigor, những cái quý vị muốn đó, thiệt sự nó không có lâu bền. Alright? When you look at it closely, you realize getting your desire fulfilling your desire is actually as very little pleasure and much suffering. Khi mà mình thỏa mãn được cái dục vọng mình, quý vị sẽ thấy rằng là cái sự vui sướng nó rất là ít, mà cái khổ nó rất là nhiều. Anyone has any problems? Có ai có vấn đề gì không? Furthermore, desire is Mara's army that destroys all good qualities. Hơn nữa, cái tham dục đó là giống như ma binh mà nó hại hết tất cả những cái thiện, những cái gì thiện trong cuộc đời này. Who's Mara? Who's Mara? Mara is the demon king, who was the arch enemy of the Buddhas. Ma vương là cái ông Mara này á, là ma vương là cái đại địch thủ của Đức Phật. Okay. Lúc trước là đại địch thủ, sau này đã quy với Phật. Now he's a disciple of the Buddha. Okay, after the Buddha converted him, taught him. Sau Đức Phật dạy ma vương rồi thì ma vương mới theo quy với Phật. Okay, and Mara is something that's very scary. Someone is very scary. Ma vương nó khiếp đảm lắm. Mara actually means the guy who will harm you. Ma vương là cái người, cái tiếng Phạn này có nghĩa là cái người này để kiếm cách mà giết quý vị.
Hai quý vị. All right? And the Demon King has huge armies that are destroying all the goodness in our civilization. Thì ma vương nó có biết bao nhiêu binh, biết bao nhiêu những cái vũ khí để nó phá hại tất cả những cái thiện trong cái thế gian này. Because the purpose of Mara is to destroy the world. Ma vương mục tiêu nó là nó phá cái thế gian này. Okay? So what are some? Mấy cái ví dụ là sao? Joseph, you know what the Demon King? You know what some of the weapons of Demon King? You holding it. Hàng như đây là một cái vũ khí của ma vương. You realize that? Even Master has one. Ngay thầy cũng có luôn nữa. That's how dependent we are on them. Quý vị thấy dễ sợ không? Mình đó, except for Kim of course. Kim doesn't use cell phones. Cô Kim mà cô không xài, cái người có trí huệ, she has some blessings. But this is a tool, is a weapon of the Demon King. We're so dependent on it. You know, 10 years ago, I refused to have a cell phone. 10 năm trước, thầy nhất định không lấy cái cell phone. Now I depend on this every day. Mỗi ngày, I spend more time on my cell phone than talking to people. Sound familiar, Joseph? Vì thấy không? Bây giờ thầy mỗi ngày là xài cái máy này nhiều hơn nói chuyện với người khác. Okay? So, Demon Kings are extremely dangerous. Mấy cái tụi ma vương nó khiếp lắm thưa quý vị. They are day and night working towards destroying our world. Ma vương ngày đêm nó làm việc để nó phá hại cái thế gian này, thế giới này. And that's why eventually our world will be destroyed. They will succeed. Cuối cùng ma vương sẽ thành công và nó phá tan cái thế gian này. It will be before, way after you die. Đương nhiên quý vị đừng có lo, tại vì nó còn lâu nó mới thành công được. Okay? Yes, sir. Do they destroy themselves at the same time? Yeah, absolutely. When they destroy the world, they destroy themselves. That's why the Demon Kings are so stupid. There's no talking to them. Even the Buddha can't stop them. Ông này ông hỏi, the question is that will they end up destroying themselves? I say absolutely. Câu hỏi là ma vương không phải là khi mà nó hại thế gian này, không phải nó tự hại nó luôn, thì nó đúng rồi. Bởi vì ma vương nó dốt chỗ đó, nó tự hại mà nó không biết. It's just they're so evil. They love to do evil things. That's the only way they operate. Tụi ma vương nó ác dễ sợ lắm. Thành ra nó chỉ biết ác thôi. They don't know what goodness is. Absolutely. They don't know it. They think they're going to get a bunch of power out of it. I think the demons are going to give them power. You know, let me tell you a funny thing. You know, I once saw the piece of news on the TV. Lúc trước thầy coi cái phần tin tức trên TV đó. And it's reported was reporting during Halloween party. They took a picture of Halloween party. Thì họ có chụp cái hình Halloween at the Playboy Mansion. That's what caught my attention. Playboy Mansion? Yes, sir. Okay. Thì nó có nó gì đó. No, see, Mary Jo is so happy now. Thì nó tường thuật là cái party đó ở cái Playboy, cái nhà của ông Playboy. So everyone is dressing up. Ai cũng mặc áo quần này, you see? And the pictures of Hugh Hefner. Anyone knows about Hugh Hefner? Oh, yes.
Oh, we don't know about Hugh Hefner. Thì cái ông chủ Playboy là ông Hugh Hefner đó. So he's all dressed up, right? They're all dressed up. I looked at him. I saw he's surrounded by ghosts. Thì thấy là ổng mấy con quỷ nó vây quanh ổng. So Lan has made a comment. Cái cô Lan có mà cuckoo. Very appropriate. That's one of the weapons. You see, mấy cái tuổi nó như vậy đó. Okay. They excite desires. Nó kích thích cái lòng tham dục của mình. Okay. So eventually they will succeed. Thành cuối cùng nó sẽ thành công. And that's the way it is. Cái sự thực tế cuộc đời là như vậy đó. So our job is we know about these demon kings who are destroying the world. Thành chúng ta biết rằng Phật pháp biết rằng là cái tụi ma vương nó đang hủy hoại cái thế gian này. And that's why we're working hard. Bởi vì chúng tôi phải cần tu hành nhiều hơn and teach you so that we slow down the process để giúp quý vị đắc cái giải thoát và nó chậm lại cái sự hủy hoại của thế gian này. Alright? And you notice that desires are non-ending. Quý vị để ý cái tham dục nó liên tục, nó không ngừng. You want first you want a red car, then now you want the electric version. Thứ nhất quý vị mua chiếc xe màu đỏ, xong rồi đòi cái loại xe mà chạy bằng điện đó. Okay. So it's on and on, desire after desire after desire. Quý vị để ý không? Cứ thích cái này là cứ tiếp tục thích thêm. Yes? No? Yes. Yes. How can I distinguish between desires and goals? Goal and desires? Goals. Like, without desire, can I set goals? Okay. The question is how do I differentiate between desires and goals? Because it seems to her, goals are desires as well. Câu hỏi là làm sao mình phân biệt giữa cái tham dục với là những cái mục tiêu của mình. Tại vì như cái mục tiêu là một cái loại tham dục. Yes? Well, I'm speaking from theory only, so I wouldn't know about desires and goals. The difference. Thầy chỉ nói lý thuyết vậy thôi. But what about the rest of you? Quý vị nghĩ sao? Yes, sir. Yeah, it's interesting that you bring these things up, and obviously we're here also for the use and application of daily life as well as ultimate enlightenment. And it reminds me, when you mentioned the you have your thing and the whole desire thing, it reminds me how, when they teach you how to have good relationships and find a really good complementary mate, they talk about the concept of non-attachment and non-disinterest, just getting to neutral. Because if you're sitting there going, oh, this incredible girl, that's your sexual whatever, and it gets in the way of listening to who is the girl, what are her values, pay attention, could you work together and be a team? If you can get yourself to that neutrality, it's not about, oh, I must have a relationship. If you're sitting there, I must have a relationship, then you're needy. And ultimately, that person, that goal, that's not going to make you happy. It's like you said, you work really hard to get your red car or whatever, and then when you get it, well, okay, now what's the next thing? Because you place so much of your happiness in that car. So it's more like, it's not the toy, it's the wanting to want the toy, and our growth as we go through the obstacles and learn about not placing so much value in the toy or the person or whatever, because the happiness must come from within. That's your life condition.
So very well said. He says that he learned about relationships and how to build good relationship with a girl, and he's taught that you need to go towards neutral, right? Yes. Don't dwell on wanting more and more and more. Yeah, there's a very common saying that says, if you want the girl, you gotta forget the girl. And what's meant by that is, it's not the girl. There's no fun to get her anymore. Wait a minute. If you want a girl, you're going to have to forget the girl. So what's the point in getting her? It's no more fun to get her. Well, what's meant by that is to get to the point where you can be neutral, so that you can pay attention to what she's really saying, and learn, about your shared values and the other deeper things. And then if there's enough common ground, after you can get past your sexual lust, the sex will be there. Sex? If you're working on a great relationship together as a team with shared values. Yeah, absolutely. You need more than just the common things. That's only confuse people would only settle for that. Okay. People get confused between the physical body and the soul, recognizing that, our physical body is just a tiny drop of us, and it's going to change. Mm-hmm. That body, is going to change. Yes, ma'am. Then why do you desire, or why do you strive for the relationship in the first place? See, you can't talk like that. I mean, they resent it. Let's go on for a while. Yes. If you love the girl and she left you and you suffer, then you have to realize that the girl is just a bag of skin and bone. You are no fun. There's this discussion going. With many people. I guess it's no fun. The more you are, the more healthy the relationship can be, because everybody brings baggage, and if you try to make the other person some superhuman thing, you're setting yourself up for a problem. But if you accept them as they are, and the things that come up, and you work together, relationships take work. So we're talking about sexual desire, among other things. And I know we monks are not supposed to talk about it. It offends people. I remember alluding, not even this crude to it, and one of my prior students stood up and said, "How disgusting that you monk can talk about this." Thì nhớ có cái ông Đại Hàn kia nghe nói xa xa gần về cái chuyện tình dục thôi đó. Ông giận đứng dậy mà ông mầm, ông nói trời ơi, người xuất gia mà sao mà nó có thể nói những cái chuyện này được. Never came back. It's amazing. This man here has been attending lectures for 10 years, I'd say. 9, 9 years, yeah. And the first 3 years, 4 or 5 years actually, is like every weekend is like I can't stand him. He's so wrong. Anyway, so I submit to you. Okay, thầy nói cái việc nghe. Thầy nói cái chuyện tình dục. Okay. You can deny it all you want. You can go to neutral all you want. Cái việc có thể nói là cái tình dục nó chỉ là cái mơ huyễn thôi. Phải không cô Quang Ngân? She quỷ now is worried. He said, oh, this is not what my master talks about. Ngài Tiến Hóa không bao giờ nói những cái chuyện này hết. Tại vì ông là người Tàu. Người Mỹ mà quý vị không nói những chuyện này, người ta nghĩ là Phật Pháp nó không có giá trị. If you don't talk about this to the Westerners, they think that you are evading the issue. Your Dharma is not for real. Yes? Quý vị đồng ý không? Nhưng người Tây Phương mà cái thời buổi này, thời đại này mà không nói về cái chuyện tình dục á, thì người ta nghĩ là quý vị chỉ là chôn cái đầu vào cát, dưới cát thôi. Không dám nhìn cái thực tế. Yes? Okay. So, the sexual desire is part of our makeup. Cái thân con người này là cái thân
của sự tham dục. Alright? And you can think of yourself as if your woman leaves you and you think of her as a bag of stinking bones and blood. All you want. Okay. Mình có thể nói là bồ của mình nó bỏ mình, nhìn nó giống như một cái túi của cái da, túi da mà nó thịt với máu nó bay nhầy ở trong đó. Okay. But the point here is that Mahayana needs to have a way, teach you a way to deal with it. Thì cái Phật Pháp này nó có giá trị cho quý vị là nếu như nó dạy quý vị cái phương pháp để mà đối trị nó. Okay? How do we do it? Chứ làm sao? Okay? We are beings of desires. Chúng ta là những cái loài người, là mình có cái bản tính chúng ta là tham dục. We are full of desires. Yes or no? Yes. It's only three of us. Four. Yeah. The Catholic Christians, I like that too. Okay? Bản tính con người mình là tham dục. You know why? Because we live in a place where desire is prevalent. Tại vì cái thế gian này là cái thế gian của tham dục. If you don't have desires, you don't belong here. Nếu quý vị mà không có tham dục, quý vị không thể nào ở trong này được. Agree, disagree? Đồng ý là không? You can say, I know that Master Yung Hoa just taught me today that desire is bad for me. I have no more desire the rest of my life. Okay? Then you'll be asked to move. Maybe to Russia. Thành nếu như cái gì nói ngày hôm nay thầy Vĩnh Hoa dạy hay quá, tôi từ đây về sau tôi sẽ không có tham dục nữa, thì cái vị không có lý do nào ở lại đây hết. You have to go somewhere else. Master Shea Hoa disciple has a question. Cái cô Quảng Ngân đệ tử Ngài Tiến Hóa đó có một cái ý kiến. So Yin says, Master, for your information, cô Quảng Ngân nói, thầy còn nhớ không? Thầy còn nhớ không? Nếu thầy có tham dục thì thầy nên tùng cái Quán Thế Bồ Tát sẽ bớt tham dục. He says, Master, don't you remember this morning we recited the Puman theme, the Universal Door chapter. If you have you're so full of desires, recite one Yin's name, and they will go away. Đúng. Okay? So we have antidotes for desire. Exactly. Cái đó rất là đúng. Mình biết tham dục mà nó... See, that's a difference, by the way, between the wise and the victims. Cái đó sự khác biệt giữa những cái nạn nhân và cái người có trí huệ. The people who are so involved, are so confused by desires, they think it's great. Những cái người mà bị cái tham dục đó, nó làm mình điên đảo, chỉ thấy nó là hay, không có gì hại hết. Whereas people who have wisdom, then they can use antidotes to deal with it. Thành cái người mà có trí huệ thì hiểu cái tham dục này thì có cái cách để mà đối trị nó. So far so good. If you learn ways to deal with the desires, you can transcend desires. Nếu như quý vị hiểu rằng cái tham dục nó không tốt cho quý vị, học những phương pháp để mà đối trị những tham dục này sẽ trong tương lai sẽ vượt qua cái tham dục này. I assure you, the Buddha is aware of it. Okay, 3,000 years ago, 3.000 năm trước Đức Phật biết chuyện này. Okay, unfortunately, back then they're not as blunt as we are nowadays. Cái thời 3.000 năm trước á, người ta không nói những cái chuyện này được. Cái thời buổi này thì nó nói trắng trợn. Now people are a lot more upfront. Okay. So how do you deal with desires? Sao mình đo cái chuyện tham dục? First of all, you have to realize when you have desires, your head is not clear. Khi mà quý vị làm sao mà đối trị với cái tham dục mình bây giờ, phải nhận thức được rằng mỗi lần mà chúng con có tham dục, nằm ham muốn cái gì đó là cái óc chúng ta nó tối. Remember that, look back at those moments. Nhìn lại trong cuộc đời chúng ta đó, khi mình ham muốn, thực sự ham muốn cái gì đó, óc người ta tối, chúng ta tối lắm, right?
When you want something so bad, like a dog in heat, it's nothing else that matters. Yes? When you realize that, then you have a chance to counteract it, rise above it. Cái vị hiểu được như vậy, cái vị có thể chinh phục được nó. All right? So the way it works is that you learn tools to restore your clarity of mind. Thì cái phương pháp Phật pháp là sao? Mình biết nó không tốt thì mình có những cái phương pháp, những cái pháp môn để mình sáng trí mình lại. Okay? You restore your clarity of mind. All right? So far so good. So step number 2, do something to clear up your head. Okay. Thành cái bước thứ nhì thầy nhắc lại là mình làm cái gì đó để mà cái óc mình nó bình tĩnh lại, óc mình nó sáng lại. Okay. And in Buddhism it's more than neutrality. It's a lot more than that. Bên Phật pháp mình ông đang nói là cái vị như bên ngoài cái pháp thế gian này ta nói là cái vị phải tự nói mình cái này là nó mình phải đi vào cái thế là trung dung. Thầy không có chuyện đó. In Buddhism, okay, we need to do things that will help us restore our clarity of mind. Thành mấy Phật pháp mình có nhiều cái cách để mình có thể lấy lại cái thăng bằng của tâm mình. You meditate, cái vị niệm thiền. You recite one Yin's name, cái vị niệm Quán Thế Bồ Tát. Okay, there's so many things you can do to restore your clarity of mind. Có rất nhiều cái cách để mà khiến cái vị sáng trí lại. Yes, sir. Yeah, it's interesting how desires and the things in life are tools that we can learn from. And yes, obviously you want to get bored and neutral. You know, there's a saying that says that which you resist persists, and that which you accept, you know, you can gain control and mastery over. And you know, in some of the texts in Buddhism, they actually say the same thing from a different side, where they say earthly desires equal enlightenment. But it's not the desires, it's as you're overcoming the things in life, you're doing what you need to do in life to go forward and gain clarity. That's where the enlightenment happens. It's like when I was paralyzed for an hour and 17 minutes when I had the huge brain hemorrhage and all that stuff, I had a desire to try to move my body and stay alive and stay conscious. And that was great for that period of time, and I developed tools that can help others now too. So it was a desire for a moment, and of course it was a useful tool. But, you know, as I gained control, got back use of my body again and other things, now I use the strength that I developed in overcoming the life situations. I use the strength to help others and to get through life. And while I still have plenty of desires and goals, which I align my goals and targets, I don't let them control me. You know, my life condition in helping others and creating good karma is more important to me than any of those goals or signposts along the path. It's the journey that's important to me, not the different items of interest that I can see along the path. So can we summarize it this way? Can nói một cách võng vẹn như vậy được không? Your in prior life you spent it on pursuing your desires to the point where you got in trouble, and then you somehow found a way to recover, and that's helped you change your perspective. Okay, indulging desire is necessarily good for you in the long haul. Yeah, I was in the hospital for I think about a third of the year, etc., etc. But you know, I think you summarized it. I wish I could remember your words because you used so many less of them. But yeah, I think you did a good job of summarizing it. And I don't know if I would be as strong if I didn't have so many of the difficulties in my life, the several times I was close to death, etc., etc. Because you know, the head neurosurgeon at UCLA, his first question was how I stayed conscious, because he said he'd never seen so much bleeding and someone stay conscious. And I said, well, I didn't really see where I had a choice. You know, but that was at that moment in time. I've gotten a lot of lessons, and it's time for me to, you know, release the stress, release the whatever, and go forward and move on. Okay.
Thầy ông này nói dân dông dài lắm, thầy nói bọn nói tóm tắt một tí, thầy nói là cả đời là ông này ông chạy theo cái dục vọng của ông, tới lúc mà ông bị lâm nạn mà ông mới may mắn ông thoát được, ông thấy là chạy theo cái dục vọng cả đời mình chả có lợi gì hết. Okay. Thành ra cái chuyện này cũng vậy, ông nói là thầy nói tóm tắt rất là chính xác. Thầy nói chả có gì hết, tại tôi thấy biết bao nhiêu người đã như vậy rồi. What I just give you a summary is what I've been observing for at so many people. Thầy thấy mỗi ngày, mỗi lần nói chuyện, I see it every day. Thầy thấy những cái chuyện này, okay? And there's no telling people that desires, you indulge and pursue desires, eventually your body will pay for it. Nói cách khác, quý vị nếu như mà chỉ lo chạy theo cái dục vọng thôi, thì cuối cùng cái thân thể quý vị nó sẽ bại hoại. Có two ways about it. Okay? So that's why if you say that you want to pursue your desire, there's nothing wrong with that. That's fine. Thành thầy đối với Phật pháp chúng ta đó, nói rằng mình muốn theo cái tham dục mình là chuyện là không có gì không có gì mà khó khăn cả. Thì cái đó là tùy hỷ quý vị. Okay. Eventually you get to the point in your life where you realize you're in trouble, and that's when you are willing to consider changes. Thì trong tương lai những cái người đó sẽ lâm nạn và sẽ bắt đầu chịu khó học. Okay. So what is the difference? We go back to the same question. What is the difference between desires and goals? Là cái dục vọng về cái mục tiêu là nó khác nhau chỗ nào? Anyone? Cô Thân Hương. Cái tham dục với là cái mục tiêu của mình nó khác nhau chỗ nào? Mục tiêu là cái loại tham dục, nó khác nhau chỗ nào? Anyone? Yes, sir. The goal is less random. But generally the goals are there because you have a desire. But it's a fixed point. When you listen to a question, you have to understand where they're coming from. Okay. Khi người ta hỏi cái gì một câu hỏi, phải hiểu người ta hỏi từ đâu. Cái mục tiêu là cái gì. Okay. The problem she has is that, they're important that we set goals in life. Yes? Cô nói là cuộc đời phải có đặt cái mục tiêu. You want to be an artist. Quý vị muốn mình trở thành một cái người nghệ sĩ. You want to be a great architect. Muốn trở thành một cái người kiến trúc sư nổi tiếng. Those are goals in life. Yes? Đó là những cái mục tiêu trong cuộc đời. Okay. That's a desire. Đó là một cái loại tham muốn. Right? Right. So, what is the difference between that, goals versus random desires? Right? Là cái khác biệt giữa cái như vậy. Is that a bad thing? Not necessarily. Nó chưa phải là tai hại gì cả. Okay. Why is that? I don't feel it's a bad thing because as a human being, we need to contribute to society. So your goal is about contributing to society, it's a good thing. Okay? Thành nếu như cái mục tiêu của quý vị là để có cái kết quả là cống hiến vào xã hội, là chuyện tốt. So far so good. But it needs to be balanced. Nên nó cần có sự thăng bằng ở trong. Okay? Because if you only want things, these goals must be qualified. Những cái mục tiêu này nó phải có cái giá trị của mục tiêu. You don't just set goals for the sake of setting goals. Không phải đặt cái mục tiêu để chỉ đặt mục tiêu thôi. For example, my father was in a colonel in the armed forces, therefore I want to be a colonel in the armed forces. That's not good enough. Như nói là dòng họ của tôi á, là làm đi lính, làm tướng, làm đại tá trong lính. Thành sau này tôi muốn làm đại tá trong lính nữa. That's not good enough. Okay? Yes, sir. Another way the desires and goals is sometimes it can be the same thing, but how you look at it. Like
When you're a kid, you want to go to Disneyland because it's the magic kingdom and this mystical, wonderful place. When you're an adult, it's just a small place with a bunch of rides and a theme park. It's not somewhere you're going to want to live. It's not somewhere you're going to want to stay. It's okay to visit for a day, $100 to get in. Either way, it's Disneyland, but one way is a very healthy way to look at it, and the other way is extremely unrealistic. Okay. And so along the same theme, you need to, the difference between desires and goals is that, to me, when you set goals, be careful about the goals you set. Okay? If you're not careful, it's simply a desire. If you set proper goals, it's very beneficial. Và đối với thầy đó, khi mà quý vị đặt những mục tiêu đó, phải cẩn thận. Nếu mục tiêu mà đúng thì cái đó rất có lợi. Còn mục tiêu mà nó lộn xộn thì cái đó nó chỉ là một cái loại tham dục thôi. For example, I went to business school. Ví dụ trước thầy đi học cao học, okay. And my goal was to get into a good MBA program, muốn vào cái chương trình nó nổi tiếng, nó giỏi, okay, so that I become very wealthy. Thì lúc trước mình vào chương trình đó để sau này ra mình học cách làm tiền, thiệt nhiều tiền. Okay. Like many of my colleagues, biết bao nhiêu bạn bè thầy như vậy, đi làm tiền. Okay. My friends have so much money. Bạn thầy nó giàu dễ sợ lắm. So I'm a failure. Thầy là người thất bại. Okay. But when you look at it, đừng nghĩ lại cho coi. I look at my friend. Lấy cái bạn mình, they're old. Yeah. The hair is mostly white. Tóc bạc hết rồi. Okay. And there's always a frown in his face. Cái mặt như muốn nó đăm chiêu. Tại sao vậy? Lo âu quá. Too worried about money. The more money you have, the more you worry. Càng bao nhiêu tiền, càng nhiều tiền hơn, càng nhiều sự lo âu hơn nữa. Okay. So this is an example for you to show that desire, the goals you set, you have to be careful. Phải nói cái vị biết á, cái mục tiêu mình đặt ra nó phải cẩn thận chuyện đó. Okay. So in other words, the goals are desirable, the goals are undesirable. Nói cách khác, có những cái mục tiêu nó xứng đáng để mà theo đuổi, và có những mục tiêu không xứng đáng để theo đuổi. I feel personally, okay, since I have no choice now. Đối với cá nhân thầy, hiện bây giờ nó trễ quá rồi. It's too late for me. Trễ quá rồi. I feel that pursuing money, making money is not worth it. Thầy cảm thấy rằng đi chạy theo cái đồng tiền đó không xứng đáng gì hết. Okay? So, does it answer your question? Yes. Okay. Okay, so we talked about desire, realize that desire is our makeup. Thì trở lại về cái vấn đề chính ngày hôm nay là nói mình biết rằng cái tham dục là cái bản tính chúng ta. Okay? Không phải riêng bản tính không mà mình sinh vào cái cõi dục giới này để mà chạy theo cái tham dục. The Buddha is very wise. He says, you are born, you took on a body in this desire realm so that you can pursue your desires. Quý vị biết không? Phật giáo mình, Đức Phật nói rằng quý vị mà sinh vào cõi dục giới là tại vì quý vị chọn lấy cái thân con người này để theo đuổi cái dục vọng của mình. Dễ sợ không? Isn't it fascinating? Buddha says, you have your current body so that you have the chance to pursue your desires. Whether it's gambling, okay, hoặc là đi đánh bạc, whether it's pursuing fame, hoặc là chạy theo cái danh vọng, hoặc chạy theo cái danh lợi, or you pursuing profits, because you set the goals in the past. Trong quá khứ, quý vị từng đã đạt cái mục tiêu đó rồi. You set the goal already in the past.
That's why now you have this body. Bây giờ quý vị vì cái nhân đó quý vị bây giờ có cái thân này để chạy theo cái dục vọng đó. Okay? So now you have this body in order you can pay off your wife. Bây giờ mình có cái thân này để mình trả nợ cho vợ mình. Okay? Yes. That's a saying that if you have this body, you suffer. Why complain? Like a hữu thân hữu khổ, phàm là cùng ai. That's correct. Stop complaining. Đừng có than. Therefore, you should not complain. Thành đừng có than. Okay, you chose to serve your husband. Cái vị chọn để mà phục vụ cho chồng mình. So stop complaining. Đừng có than phiền. All right? See, text likes it. You are wicked. Yes. I'm just wondering, I mean, there are all these desires, and doing Chan, there's the desire to achieve enlightenment, but at some point, even that desire must get extinguished. That's true. That goes to point number 3. Okay. Thì câu hỏi là chẳng như lúc mình học thiền đó, mình có cái tham muốn là muốn đạt cái sự giác ngộ, thì lúc nào đó mình phải bỏ cái sự tham muốn đó. Phải nói đúng, cái đó là cái phần thứ 3. Remember, number 1, we are creatures of desire. Thứ nhất phải hiểu rằng you have to be aware that, realize that this body is full desire. Cái thân là cái thân của cái tham dục. No two ways about it. Okay? That's life. Sống ta như vậy. Okay. Number 2, you realize the desires makes your mind clouded. Thứ nhì, cái sự tham dục mình nó khiến cái tâm mình nó tối. And therefore you can do something to restore your clarity of mind. Bởi vì cái gì có thể tụng chú, có thể tụng kinh niệm Phật này nọ, thì cái tâm mình nó sáng lại. So far so good. And if you can do that, then have the chance for number 3. Cuối cùng, vì cái vị biết đối trị cái tham dục của mình, thì lúc đó cái phần thứ 3 nó có thể xảy ra. You rise above it. Cái vị sẽ thoát được cái sự tham dục đó. Okay? Now, nhắc lại cái vị biết. Unless you face your own desires, you will not be able to transcend it. Nói cách khác, nếu quý vị mà không dám nhìn được cái tham dục của mình, quý vị không thể nào thoát được cái tham dục đó. You realize it? Quý vị biết cái chuyện đó không? Không dám nhìn cái sự tham muốn của mình để không thoát nó được. You don't dare look at your own desires, you will not be able to rise above it. Impossible. Không thể nào mà vượt nó qua được. Any problems? Có thắc mắc gì không? Có vấn đề gì không? So that's where Mahayana is very, very brutal. We teach you to look at your own desire. Cái Phật giáo mình nó rất là trắng trợn. Tham dục phải nhìn thẳng với tham dục mình để mới có cơ hội mà mình đi vượt qua nó được. Yes, sir. To complement what she said about complaint, one time when I was near death from an allergic reaction, after I got through telling the doctor what was happening, I started to complain. And he cut me off with a very wise statement that I now repeat every day. He said, you're above ground walking and talking. Be grateful. Anyone else? And not only that, the good news is that một khác, cái sự kiện khác mà quý vị không biết. Okay? There are a couple of things you need to be aware of. Cái chuyện khác là thì quý vị có thể phải để ý tới. Okay? Anyone have been in trouble? Có ai có bị kẹt, bị lâm nạn chưa? Anyone?
Big trouble. Big trouble. Sometimes. Why are we in big trouble? Tại sao mình bị lâm nạn? Because of desires. Ask him back there. I got in trouble because of my desires. Yes. Yeah. Mình lâm nạn tại vì cái tham dục của mình. Chạy theo tham dục hoài. You pursue your desires, eventually you get in trouble. No two ways about it. You will get in big trouble eventually. Trước sau sẽ lâm nạn. Every now and then is okay, but you do it, keep on day after day. Ngày nào là cái ngày này theo ngày nọ chạy theo cái tham dục mình là chắc chắn sẽ bị kẹt. Yes. Bây giờ hoặc là thầy giống là cái tình dục thì nói hết, thì nói tới cái người mà lớn tuổi đó thì nó cũng rất nhiều tình dục, mà cái đó là hoặc là cái vô minh của mình, hoặc là cái ham muốn của mình, hai cái này. Những cái người lớn tuổi đó, tại sao mà còn thích làm bạn với những người mà đấy, giống như tôi nghe trong TV có bà đó 106 tuổi mà yêu cái người đó 60 tuổi. She said this sexual desire is incredible. She remembered the story about an old lady who was 106 years old and who was in love with a 60-year-old man. Cô Còn Ngân Only Ngô Diến would know about these stories. Cô Còn Ngân mới biết những cái chuyện như vậy thôi. Cô nói là cô nghe nghe báo chí nói rằng có một cái bà đó là 106 tuổi, bà cụ 106 tuổi mà mê như điếu đổ. Cái ông mới có 60 tuổi à. And Jin Jiang says, can she still walk? Không biết có đi được không nè. That lady is blessed with a long life. And so her conclusion is that all people deserve to be in love. Anyway, where are we? Từ đâu? So we go back to. There's plenty of time for the next for continuation. Mình có đủ rất còn nhiều thì giờ còn lại để nói về cái chuyện tình dục sau này. Okay, in the future. Okay. Let's not overdo it. Desire torments us and creates the mind of discrimination. Cái tham dục đó nó cứ quấy rầy chúng ta hoài và nó khiến chúng ta sinh cái tâm phân biệt. This is a key thing right here. Cái này là cái chuyện rất là quan trọng, cái điểm rất là quan trọng. When you practice, the first thing we teach you, lúc quý vị tu hành đó, okay, trong Phật học chúng ta đó, okay. Unlike most of other meditation teachers, chúng ta khác ở chỗ những chùa khác. Ở chỗ đó, if you want to cultivate, you need to reduce your mind of discrimination. Chúng tôi chủ trương là khi mình muốn tu hành phải bớt cái tâm phân biệt. Okay.
Bớt phân biệt đi. Don't don't discriminate between black and white. Đừng nghĩ là trắng đen, đừng nghĩ là tốt xấu. Don't think about good and bad. Don't think about Christian versus Buddhist. Đừng nghĩ là cái Cơ đốc giáo hoặc là Phật giáo. Don't think it's beneficial and beneficial. Đừng có nghĩ là nó lợi hay không lợi. Reduce your discrimination. Bớt cái phân biệt đi. Okay? Because the discrimination is self-torment. Cái tâm phân biệt, cái vị khởi như vậy đó là mình tự dày vò lên. Okay? Right there, you're tormenting yourself. And you think you're being smart. Và cái thực tế của giáo dục chúng ta đó là coi phân biệt là chuyện rất là hay, rất có lợi, mà không hiểu rằng cái phân biệt đó là mình tự dày vò mình thôi. We're tormenting ourselves by discriminating incessantly. Chuyên môn là cứ phân biệt, tính toán lợi hại. If you discriminate, you calculate whether it's beneficial or unbeneficial. Cứ tính toán hoài. Okay? And in order to reduce your mind to discrimination, muốn bớt cái tâm phân biệt, is the key right here. Cái phân biệt, muốn bớt tâm phân biệt là sao? We never taught you. Right here. We spell it out for you. Dạy các vị biết. Muốn bớt tâm phân biệt, bớt tham dục. In order for you to reduce your mind discriminating, then all you have to do is reduce your desires. Muốn bớt tâm phân biệt thì chỉ bớt cái tham dục là được rồi. Nó chỉ như vậy thôi. That's the secret. Đó là cái bí mật. So that's why when we listen to the Dharma, you see people explain the Dharma, you see we have a clear appreciation whether the Dharma is proper and that this teacher knows what he's talking about. This is what the Bodhisattva taught us. Cái này là Pháp Bồ Tát dạy chúng ta. They have wisdom, họ có trí huệ. Okay? Họ nói cái tâm phân biệt cái vị là cái kết quả của cái sự tham dục của quý vị thôi. The Bodhisattva says, your mind is discriminating. Your constant evaluation, constant calculating is from your many desires. That's all there is to it. So if you reduce your desires, then cái vị bớt cái sự tham muốn của mình thì tâm mình sẽ bình an hơn. If you reduce your desires, then you be at peace wherever you are. Mình ở chỗ nào mình cũng an lạc hết, an nhiên tự tại hết. Questions? Can you give an explanation of discrimination, an example? An example of discrimination, okay? You see a client walk in. Mình thấy người thân chủ đi vào. And you see that the way the clothes they wear, you say, it's not good quality, therefore they don't have money. Nói cái áo quần ta mặc nó có vẻ không được sang trọng, chắc người này không có tiền đâu. Okay? You see a man coming to you in the parking lot. Thấy mấy người tới đang đậu xe, người tới gần mình, look at him and say, he's asking for money. Người ta tới xin tiền mình. Okay? You unhappy. Khó chịu dễ sợ lắm. Okay? Because you're worried about your safety, you're worried about losing money and so on. Okay? Cái tâm phân biệt là cái tâm chuyên môn để tính toán. You're always calculating. Is it beneficial? Is it desirable? Nó có lợi là không? Nó có xứng đáng là không? Right there, that constant evaluation. Lúc nào cũng tính toán hết. So far so good. And that's exactly what we learn through our educational system. Cái vị đi học ra cái bằng cấp là cái vị học về cách tính toán. Yes or no? You go for an education degree, you go for a degree, you learn how to calculate.
Nothing wrong with that. Nó không có gì tai hại. It's only wrong if you calculate incessantly. Nếu như quý vị mà cứ tính toán liên tục không bao giờ ngừng, cái đó tai hại. Chỉ tính toán khi mình cần tính toán là nên. You only calculate, discriminate when you need to. Like for example at work, lúc làm việc á, mình cần. Okay? When you don't work, let go. Okay? But your professors at the universities never taught you that. Thì cái đáng tiếc là cái trong cái nền giáo dục của người Tây phương đó, thời đại này đó, các thầy cô quý vị đó, họ không dạy quý vị được cái đó. Là mình chỉ tính toán khi mình cần tính toán thôi. They never taught, no one ever taught you, no one ever taught me that I'm supposed to calculate and discriminate when I need to. And I should not discriminate and calculate when I don't need to. Mà không ai dạy chúng ta là chỉ nên tính toán khi mình cần thôi. Như lúc làm việc mình cần. Còn lúc mình không cần, mình nên ngừng tính toán lại. Why is that? Why not? Because they cannot stop calculating themselves. Your professors, your colleagues. Tại sao như vậy? Tại vì những cái người giáo sư quý vị, người thầy dạy của quý vị, những người bạn bè quý vị, người đồng nghiệp của quý vị không thể nào ngừng tính toán được. Vì vậy họ không hiểu được cái không tính toán là gì. That's why they don't understand what it is to be not calculating. It is not discriminating. So, in essence, by learning a skill to survive in society, we also are training to torment ourselves, our entire lives. Thành quý vị thấy không? Cái giáo dục của mình ta học bây giờ đó là ta học cái nghề ra để mà mình có thể sinh mưu được. Nhưng cái tai hại nó là mình vì học cái học thức của mình chuyên môn tính toán nên tự dày vò cả đời mình luôn. So we torment ourselves our entire lives. That is sad. Cái đó nó rất là đáng tiếc. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Discrimination and awareness, there's a difference. It's good to be aware of things. Why you have to be aware? Let's suppose if I see danger, then I have to be aware of it. Why do you have to be aware? To avoid it. Why do you have to be avoid? See, that's discriminating right there. One simple example. When I walk on the street, I see some people that I discriminate. I think he may be a bad guy. So I'm aware that he could be a bad guy. Okay, so she says that I walk down the street, she says, I saw a person, my senses tell me this is a bad person. Yes? Yes. So awareness is a good thing. Not a discrimination. Thì cô nói là tôi đi trên đường, đi bộ trên đường, thì người ta tới gần tôi có cái cảm giác được cái người này người không tốt, và chuyện nó tốt. Is that a good thing? She says it's a good thing. Cô đừng nói là cái đó là chuyện tốt. Yes sir. What if the person's a bodhisattva? Hả? What if the person's a bodhisattva? What if the person a bodhisattva? I saw this old man at the supermarket. I said, why are you standing there so long? And I'm waiting right behind you. And lúc mà thầy kể sáng nay thầy kể đó, cái ông lục tổ ông hiện ra làm ông già tóc bạc mà ốm nhóc chút xíu, ốm nhách. Just a typical Vietnamese. Yeah. Như cái người Việt Nam vậy, cái thầy đó là mấy ông nhỏ ốm nhách như vậy hết. Đứng sau mình bực mình nói cái ông này sao mà đứng nó không chịu, người ta đứng ra người ta đợi cái 5 phút ông ngồi tỉnh bơ ông đứng. So I stood behind him, waited for him. He just took his time. Annoying. So I butted in. Hey, I'm a left home person. I don't need to wait for you. Anyway,
That's awareness, you see? That's awareness of that I'm a better station than he was. So what's so bad about being aware of a good person who can be harmful to you? Nó sao mình biết là cái tai hại gì khi mình nghĩ là người ta không có lợi cho mình. Yes, ma'am. With my experience, in that kind of situation, because you really don't know that person approaching you is really going to hurt you. But we're kind of like overreacting out of fear. What you're missing is that her senses told her this person is no good. That's the key right there. To her, this person is no good. Her sensors tell her this person is no good, therefore, be careful. And that's a good thing she claims. Cái này, cái cô này cô nói là nếu như cô có cảm giác cô, linh tính cô nói cái người này nguy hiểm, thì như vậy cô phải đề phòng. Đó là chuyện tốt. Reasonable. Yes, Mary Jo. Problem already lies in the mind that's thinking that, not in the person that's coming down the street. What if you're wrong? Mary Jo says, what if you're wrong? Cô Mary Jo cô nói là chả hạn như mà bác lầm thì sao? What happened? What if you're wrong? We asking you, what if you're wrong? Nếu như mà bác sai thì sao? Bác lầm thì sao? Maybe the guy is coming over. Maybe he's a drunkard. Như cái ông đó là ông say rượu, okay? And then he's drunk, and therefore he's wants to give you a ticket that is a winner of Super Lotto. Chàng ông say quá rồi. Ông tới mình để ông tính cho mình cái số độc đắc. Would you like to have this? I would take it. Cho thầy lấy ngay à. You agree? Yes, it may be a bad person, but it's beneficial to me. So your senses may be right, but you could be wrong about the intention of that person. Thầy chứng minh cho cái cô này biết đó, là cái sự linh tính cô biết cái người nào là người không tốt là đúng. Vì cái mục tiêu của ông này là mục tiêu tốt, sao cô biết được? You cannot read his mind, không thể nào đọc được cái ý của ông á. Okay? Cái người này là người say rượu mà muốn cho mình cái số độc đắc, thì mặc dù người xấu nhưng mà cái mục tiêu là tốt, như vậy nó có sự xung đột. Okay? You missed out on the chance to be financially independent the rest of your life. Cô này đáng tiếc, đáng lý là đã giàu có rồi, nhưng đều bây giờ vẫn là người tầm thường như thường. All right? Does it help? And that is why it is not so that desirable that we keep on discriminating. You follow your senses and say, this is no good. Okay? Thành ra quý vị cứ theo cái linh tính mình, chưa chắc nó có cái lợi cho quý vị. Yes, ma'am. What if the person try to help you, but then it will hurt the other person? Who cares? So you okay with that? I think so. As long as I don't know the other person, as long as it's not my mom, what do I care? Yes. Let me tell you, put it this way for you. Nói cho quý vị biết cái chuyện này. You don't understand the state of non-discrimination. Quý vị không hiểu cảnh giới của cái người mà không có tâm phân biệt. I submit to you, there is no need to raise your guard as soon as a bad person comes along. Thầy nói quý vị, ví dụ này cho quý vị biết, thầy đề nghị quý vị không cần phải thủ thế khi một cái người xấu nó tới gần mình. There's no need to raise your guards. If a person, even the demon king comes, and the intention is clear, he's going to kill me, he wants to kill me, he wants to harm me. Cái ma vương tới mình biết chắc chắn nó là muốn hại mình đó. When the demon king comes, I assure you, it's no good for you. Thì chắc chắn ma vương nó tới là không có gì tốt cho quý vị đâu. Agree? Trust me, it's no good.
Cam đoan cái vị không thể nào tốt được cái đó. Nothing good comes out of it. Yin has an idea. Cô có ý kiến. Ngài Bừng tới thì sao? Cái gì được mà thầy, Ngài Hòa Thượng Kim Hóa có nói ngày xưa ở bên Trung Quốc đó, thì những người cộng sản nó vô thì nó ghét những thầy tu với nhau, nó vô thì nó làm dữ, làm hung, làm dữ, nó lấy tiền rồi này kia thì những người tu thì nó cái mấy ngày thì đi cái chùa đó, ở trong cái chùa đó, ai nào cũng sợ cho nó mấy sư mấy nhà sợ quá thì ai nào cũng sợ tới cùng hết. Ngài lúc rồi qua đi ra mở một cái cửa mà mấy người bộ đội thấy không dám đi. Cái đó tôi lực tôi không biết đâu. Thấy cái người mà bây giờ cái người mà mình ấy nghe một cái mình sợ rồi là người ta tắt không tới. Chứ Ngài mở cái cửa ra mấy người đó nó thấy ổng không dám làm. Ổng gồng. Ổng gồng. Cái đó trình độ nó còn thấp. Lúc người ta tới nguy hiểm tới mình gồng lên là không tốt. She says that Goyin says that my master, when he was in mainland China, and when the communist members, the soldiers come to his temple, he opened the door and the communist soldiers were frightened. Thì cô còn có nói thời mà Ngài Tiến Hóa còn ở Đại Lục á, mà ổng bị cán bộ nó tới, nó tới nó gõ cửaในchùa ổng á, ổng mở ra cửa ra tụi nó kiếp hết. Thầy mới nói cái đó là gồng. Công phu chưa tới nơi tới chốn. I explained to her that he was raising his guards, gồng lên. Okay? That's no good. Doesn't have the right wisdom yet. Hồi đó còn trẻ thành chưa hiểu. Không cần thủ thế. My position, you don't need to raise your guards. Cái gì không cần phải thủ thế. You don't need. Why not? Tại sao vậy? Yes, ma'am. But he's gonna hurt you. He's gonna hurt you. Mình không thủ nó tới nó hại mình sao? She says the bad man probably will harm me. Người ta tới hại mình mà. Mình không thủ sao được? How can you just let them harm you? Để người ta hại mình hả? What wisdom is there in there? Có cái chi hề gì ở đó? Có ai hay gì đó? Right? Suppose she's right. That man is bad. Cái cô này cô nói là người ta tới người bác sĩ đâu cô tới thì rõ ràng nó không có lợi cho mình, lỡ nó thiệt nó không có lợi mình sao, nó bậy sao? Yes ma'am. If you don't want to harm them, they will harm us. If you didn't harm them, they cannot harm you. Cô nói mấy cái tụi này nó biết mấy cái mánh hết. She says if you did not harm them, they will not harm you. They cannot harm you. Cái nhân quả. It's a law of cause and effect. Nhân quả nói rằng nếu như trong quá khứ quý vị không có hại họ thì họ có hại quý vị không được. That is why you don't need to raise your guards. Vì vậy quý vị không cần phải giơ tay gồng. If you did not harm him, he can try all he wants. He cannot harm you. Nếu quý vị trong quá khứ theo cái luật nhân quả mà mình không hại nó đó thì mình không cần gồng. Nó muốn tìm cách nó hại mình mới hại cũng không được. On the other hand, if in the past you harm this person already, ngược lại, nếu trong quá khứ quý vị đã từng hại nó, if you raise your arm, they will raise your arm, they will still hurt you. Mà nếu quý vị trong quá khứ mà mình đã từng hại nó rồi đó, quý vị có gồng đi nữa nó cũng hại quý vị được như thường. Yes, ma'am. I trained for 8 years and I got a black belt in Shaolin Kung Fu. I never harmed 8 years and you have only black belt? Yeah. God. Shaolin Kung Fu. She says I never she trained Shaolin never hurt
Kung Fu for 8 years and she got a black belt. I said, 8 years, only a black belt? And she's very proud of it. I said, go ahead. But never harm anyone, never cause any harm to anyone, not myself. Như có võ nhưng đều không bao giờ đánh người ta hết. So what's the point in learning Kung Fu? Nhưng không thì học võ làm cái gì? Yeah, what's the point? Hey, what's the point? Học làm cái gì? You beat up your husband? Đánh chồng hả? Tell you what, if I had a black belt, I would definitely hurt some people for sure. No What's the question. point in getting a black belt? You don't try it on people. Exactly. Cái thầy thắc mắc mình có cái đai đen mình đánh người ta sao mình biết mình mạnh chừng nào? How do you know how strong you are, how good you are? How good your Kung Fu is? Làm sao biết cái võ mình nó hay chừng nào được? Agree, disagree? I agree. Aren't you curious, ma'am? Aren't you curious at how whether you can break someone's arm? Mình không, cái cô này không thắc mắc mình có thể đánh gãy tay ta được hả? No. Right. I'm a doctor, I do... How did they give you a black belt? I do house calls, I walk in scary area, going in unknown people's house, doing home care, visiting them and everything by myself, sometimes late at night. So it's just for my safety, I try to train. You no fun. Yes, ma'am. What I know about Kung Fu is not cultivating your physical strength, it is cultivating inside of you, discipline and all those rules. Oh no, I don't know why you take Kung Fu. Thầy không biết cái vị nghĩ sao về cái tập võ. When I learn Kung Fu, I'm curious how much I can do with my body. Yes or no? Thầy đi học võ, thầy thắc mắc mình làm được gì. I want to see whether I can break bricks, có thể đánh bể gạch được không? I use my head to dùng cái trán mà đánh, you know? Okay. Or okay, so I'm always curious about it. Thầy thành thật quý vị nói quý vị nghe là thầy cứ thắc mắc chuyện đó hoài. And that's why I stopped learning Kung Fu because I'm afraid I'm going to try someone else. Thầy ngưng học võ tại sợ là trong mình tò mò quá mình sẽ thử người ta là mình chết. If you try it on people, you'll be in big trouble. Yes, sir. Once you hit the martial arts stuff, I had a hard time holding my mouth. For those who look me up, you may know I started martial arts in 1970. I used to train military, police, etc. At first I did it to defend myself, then I misused it, then I did a front door of a dance hall, that's how I got the machete scars and stuff like that. But ultimately, as I got control of or as I worked on my arrogance, my ego, wrongful use, trying to get back at all the people that beat me up, later on, the skills, the strength, it cross-contextualized. So like when I was hit by that tree branch, and when I had the brain hemorrhage, I couldn't move. All I could control was my eye blinking and my breathing. Nothing else. But it was the skills I developed. For whatever reason, I entered the martial arts to quit getting beat up as the littlest guy, or to beat up bad guys so I could address my inner anger from all those years. Ultimately, it went beyond, training school owners and training military cops, whatever. And obviously now I'm not supposed to shake my head or get up and sit down, whatever. But I still use the metaphors, the analogies for daily life so that I can apply it. And I can tell you from 47 years in martial arts, my best skills are my mind, my smile, having a nice tone of voice, looking at the other person, not knowing what they've been through or why they're upset or whatever, and having the intent that whatever they're going through, somehow we're going to make a win-win out of this. And to me, that's the higher level of the martial arts. It's not about, on the physical plane, you learn not to go force against force, because if you're a little guy and they're 3 times, if you want to beat them, you have to align, you have to blend, you have to somehow merge. But that's the same skill you learn in conversations. That's the skills you learn in relationships. That's the skills you learn in business, to harmonize, to align, and look for a win-win. So it's much more than that. And I'm going to shut up now because I can talk. What brings to mind is
a past experience. Nhớ lại cái chuyện. It was a Chan master. Có một cái vị thiền sư đó. He's accomplished Chan master. Cái vị thiền sư này đã đắc đạo rồi. And he taught a 15-year-old, dạy một cái cô em bé 15 tuổi. Because he was doing the Shaolin karate martial arts competition. Thì cô đi thi. This is a national competition. Cái đây là cái đi thi cả quốc gia luôn. And in her age bracket, she's at the bottom of the bracket. Cái nhóm đó, nhóm cô là 15 tuổi tới 18 tuổi. So it's from 15 to 18. So all her opponents are older than she was. Okay, bigger as well. Thì những cái đối thủ cô đều là to hơn và già hơn cả. Okay, so she made it to that final day, vẫn cái ngày cuối cùng. And so this Chan master says, I will teach you a way to defeat all your opponents. Thế ông thiền sư mới dạy nó về cái phương pháp để mà hạ tất cả những địch thủ của nó. She has 2 more matches, còn 2 đứa nữa thôi, 2 đối thủ nữa thôi. Okay? Actually 3 of them, còn 3 người nữa thôi. Okay? That's it. Yeah. And so she got into the ring with 18, 17-year-old, vào cái đối thủ mình là 17, 18 tuổi. This big, and another girl who's like, muscular, tay to, vai u thịt bắp. Okay? And she used what the Chan master taught her. Thầy cô dùng cái chiêu mà ông thiền sư ông dạy. Okay. And so she hit her opponent and đánh vào cái đối thủ mình. And the opponent like this, right? Cái đối thủ cô là thủ như vậy mà. She hit through the gloves and knocked her opponent out. Đánh như vậy thôi mà kia nó ngất luôn. Đánh đúng cái găng người ta đó, ngất luôn, cô kia ngất luôn. So they brought her out in what is it? The placards, whatever. Huh? Stretcher. Yeah. Đánh con nhỏ kia nó ngất luôn. Okay. So sheer luck, right? Người ta nhìn chắc là nhỏ lên hên như vậy. No, couldn't understand it. So the next round is another 17, 18-year-old. Cái trận thứ nhì là cũng là 17, 18 tuổi. Okay, and she hit. Now instead of straight forward, now she hit her around. I don't know what is a hook. Okay, lần này xin lỗi quý vị. Lần này thay vì đánh thẳng như vậy thì đánh móc. And she broke the girl's shoulder clavicle bone here. Đánh như vậy thôi, kia nó bể cái xương vai này luôn. First shot. Broken. Đánh một cú thôi mà kia nó bể cái xương vai ngay lập tức. So far so good. This is a small girl compared to the bigger guy. Bể xương vai. So in the final round, championship round, cuối cùng cái trận cuối cùng là làm gì đó, championship. Her opponent got in the ring, look at her. Okay, you win. Cái người đối thủ nhìn cô là thôi rồi, cô thắng rồi, cô lấy giải đi, tôi tha cho tôi. Would you like to know how to do it? Cái muốn học cái như vậy không? My point is, if I teach you, wouldn't you be curious to want to try it? Huh? I ask you, if I teach you that, wouldn't you want to try it? Yes. Absolutely. Try and you're patient. You fix her later. It's very, very hard to motivate people to stay healthy. That's my main goal. So I say, look at this old lady, I'm almost 80. I can walk on the floor and I can do finger push-ups. So that's to motivate everybody to stay healthy, to exercise. Basically exercise. Yeah, a monk who can walk on his index fingers. Finger push-ups. Yeah.
Có mấy ông sư nó biểu diễn là học tiếng Lâm á, ok, đi trên tay ngón tay, okay. Or they take a finger, stick it in the coconut thing, hoặc lấy cái tay thọc vào bể cái dừa luôn nữa. Would you like to learn those skills? Cool, huh? But then you meet that small girl. No, of course, we wouldn't do any of that, but then I don't see anything wrong with motivating people to stay healthy. You're nicer than I thought. You like water, or just love. If you're like water, you can adjust to whatever is happening, and you can flow naturally. The point here is that you learn something you do not really know until you try it. Yes. That's why I stopped learning martial arts. Thành là cái lý do thầy nói là mình học cái võ, mình học một cái mình phải thử, không thử mình không biết được. Nó khổ như vậy. The real martial arts is when you can harm people. Cái võ là cái để hại người ta, để giết người ta. Okay, cái đó là võ cao nhất. That's the highest form of martial arts. Is when you hurt people, you kill people. There's nothing higher than that. And how are you going to know until you try it? Mình thử sao mình biết được. Well, I've had to hurt people, and I've had opportunities not to. My preference is not to, but in order to get to the point, there's a point where you have to experience a little bit of both. And getting back to the object on detachment, it's great to walk on fire 1 or 2 times. It's a wonderful metaphor. You let the coals be your obstacles, and your goals are on the other side, and walking instead of fear. And it's okay to do it once or twice, but after that, quit doing firewalks. There's more important things in life. Okay, going back to 361. Trở về lại cái tấm 361. Do we answer all the questions? Mình trả lời hết tất cả câu hỏi chưa? Yeah, let's get back to the slide. Okay, so again, the key here, what's hidden in this thing here in terms of cultivation is you want to reduce your mind discrimination. If you want that to happen, for that to happen, you reduce your desires. It will happen naturally. Thành quý vị nhắc quý vị, nếu quý vị muốn bớt cái tâm phân biệt đó, you don't discriminate your son is healthy or has a fever. Quý vị đừng có nghĩ là con mình nó bị sốt hay là người nó bệnh hoặc là nó khỏe mạnh. Okay, you don't discriminate. That means you're not afflicted. Là quý vị không phân biệt, quý vị không bị phiền não. Okay, it's the reason you're afflicted because your desire for your son to be okay. Đó là tại vì phải hiểu rằng mình bị phiền não là tại vì mình bị cái dục vọng gọi là mình muốn con mình nó khỏe mạnh, thành nó quay rầy mình, nó dày vò mình. Can you see that? Right there fundamentally. Okay? Does it help? Most people would say, it's normal that if your daughter is sick and you afflicted. Người ta nói là đương nhiên chuyện thông thường nếu con mình nó bị bệnh đó, thì mình phải khổ sở phiền não. Sao mà mẹ mà sao mà bình tĩnh được? How can you be as a mother not be affected by that? Right? Yeah. Because if you are not affected by that, then you're helping your daughter is a lot quicker, a lot better. Tại khi mà quý vị không bị phiền não, thì cái sự giúp đỡ quý vị với con cái quý vị như người khác thì nó hữu hiệu hơn và nó có lợi ích hơn nhiều. Alright? Does it help? Yes, ma'am. Sao lại có cái câu là một con ngựa đau thì cả tàu không ăn cỏ? It says, when there's a saying, when a horse is sick, then the whole stable doesn't eat grass, stops eating grass. Okay, that's the worldly dharma. Cái đó là cái thế gian pháp. Tại mình phải sáng suốt, mình mới có thể giúp cái người bệnh, con ngựa nó bệnh được. Because you have to be clear-headed in order to be
able to effectively help the sick horse. You're afflicted by that, you cannot help. Quý vị bị phiền não giúp không được đâu. Okay. Case in point, ví dụ, you see a sick person, thấy một cái người đó bệnh, and you're afflicted, với quý vị bị phiền não. So when you recite, let's say the hands and eyes mantra, hàng cái vị đó tùng cái thủ nhãn. Okay. If you were not afflicted, it will have greater effects. Và nếu như mà tụng thủ nhãn mà không bị phiền não đó, cái kết quả nó lè và nó lớn hơn nhiều. That's why. Yes, ma'am. So you're not saying to not resolve the problem, you're saying don't be affected and then resolve. That's right. I'm not saying you should ignore it. I'm just saying don't be afflicted first before so that you can resolve the problem much better. Thầy không nói rằng là quý vị không nên quan tâm. Thầy chỉ nói là quý vị không nên phiền não. Tại vì nếu quý vị không bị phiền não, óc sáng suốt thì lúc đó có thể giải quyết vấn đề một cách hữu hiệu và nó lẹ hơn nhiều. Yes, ma'am. And not getting afflicted at that moment is really depends on your samadhi power. Thì lúc đó sao mình không phiền não được? No, it could be simple as, I don't care. Đó là cái phiền não, cái đó là về vấn đề định lực, mình là không thể nói như khi nó giản dị hơn, nó kệ thay mày chết rồi ráng mà chịu. You just say, it's your problem, man. If you're sick, it's your problem. It's your karmic retribution. As the Buddha says, rõ ràng Đức Phật dạy đó, con mà bệnh nó tại vì con cái nghiệp chướng của con, nghiệp báo của con. The Buddha says clearly, it's your karmic retribution. Okay? Hổ gai. The Chinese say, người Tàu gọi là gì? Hổ gai. What's hổ gai? What happened to all my Chinese people? Hổ gai. Đáng kiếp. Serves you right. It's the exact translation. Yes, sir. Getting back to desires versus goals and being too attached to desires coming back to you. In 1985, when I first did the firewalk, it was just to overcome fear and whatever. But then as I got arrogant, I wanted to use it to get girls and how brave I was. And what taught me the lesson was while I was showing off in front of the pretty girls, for some reason my feet got burned. And I asked, I said, how come I did this several times and it was okay, and this time my feet got burned? And Dr. Mebius pulled me aside and he says, well, you know, your values, you're starting to do it for the wrong reasons. This is a wonderful learning. Meditate on it. You're weird. Eccentric. Okay, so the conclusion here on the last point of the last bullet of the slide here says, if you reject the 5 desires, don't indulge in them. Okay, don't think it's normal, don't think it's good for you. Don't blindly pursue it. And kết quả là nói rằng nếu như quý vị có trí huệ đó, quý vị sẽ không cắm đầu xuống mà chạy theo cái ngũ dục. And by keeping away from the 5 obstacles, và nếu như tránh những cái chướng ngại, and practicing the 5 dharma, và tu 5 cái pháp. You see, in order to enter samadhi, thì nói cách khác là trong cái lời dạy của Bồ Tát á, okay, the Bodhisattva says, if you want to enter samadhi, muốn nhập định là sao? Tránh ngũ dục. For you to develop samadhi power, avoid the desires. Okay? Avoid resolve the obstruction. Tránh cái tham dục. Biết cách giải quyết những cái chướng ngại, 5 cái chướng ngại. Okay? And you practice the 5 dharma và tu 5 cái pháp này thì quý vị sẽ nhập định. You will enter samadhi. So far, so good. So, for example, in other words, you sit there and some days you say, oh my God, I can't concentrate, I can't meditate at all. Có những người nói chẳng hạn như có nhiều ngày mình ngồi thiền đó, mình ngồi tu đó, ngồi tu niệm Phật, đụng kinh niệm Phật, mà những cái tâm mình nó loạn dễ sợ lắm.
Okay. Là tại sao? Tại vì quý vị kẹt vào cái ngũ dục, hoặc là kẹt vào không biết cách giải quyết 5 cái chướng ngại, hoặc là không chịu xử hành 5 cái pháp này. The reason you cannot concentrate, you still scattered, is because you don't know. You let your desires disturb you, or you don't know how to resolve the obstructions, the obstacles to your practice, or you refuse to execute these 5 dharmas. That's why. Quý vị thấy nó chi tiết và dễ sợ. This is the how detailed the Bodhisattva's instruction, and you will not find it in the Hinayana tradition. Bên Nguyên Thủy họ không có chính xác như bên mình đâu. Only because they don't have the roadmap. Tại vì bên Nguyên Thủy họ không có cái sự hiểu biết rộng như bên này. Okay? There's a lot more than this. Còn nhiều hơn nữa. All right? 362. Đậm 362. According to Buddha's definition, having avoided desires and the bad dharmas, the bhikshu enters into the first dhyana, furnished with examination, furnished with judgment, coming from detachment, which is joy and happiness. Okay, thì có trích ra những cái nói là cái mấy thầy mà tu thì có tránh những cái tham dục, tránh những cái ác pháp thì sẽ nhập định. Desires of 5 senses or objects, and the colors, etc., to which one becomes attached to. Tham những cái bụi trần, và những cái màu sắc, not colors. This is form. Why is it colors? Rupa. Anyone knows Pali? See, the English translation is not accurate. Typically, what they talk about is not colors. They talk about form. In Chinese, it's the form and the colors are the same character. Bên tiếng Hoa đó, cái sắc và cái màu đó cùng một chữ. Sơ. Okay. Anyway, and you attach to forms. And by reflection and analysis, desire, condemn, and therefore you need to recognize your attachment to forms. Quý vị phải nhớ cái chấp trước của cái sắc của mình. What does it mean, attachment to form? Chấp sắc nghĩa là sao? You sit there, ngồi đó. You recite the Sutra, đang tụng kinh, niệm Phật. Or recite the Buddha's name. And you're doing so well, đang tu bỗng nhiên, the thought arises. Boy, it would be nice to drive a BMW after this. Tư tưởng nó khởi lên. Mình sau khi mình tu cái này, mình đi dậy, mình lái cái xe BMW đi chơi một vòng cho nó đã. Okay. All right. That's indulge. That's a reflection of your attachment to forms. Cái đó là chứng minh cái vị còn chấp trước về cái sắc. All right. The wicked bad dharmas are the 5 obstructions, và những cái ác pháp là những cái chướng ngại. You get obstructed. Why is it called obstruction? Tại sao gọi là chướng ngại? It's because they emanate from your ickiness. Cái chướng ngại nó xảy ra tại vì cái tâm quý vị nó lộn xộn. All right, and by detaching from these, you can enter samadhi. And finally, the characteristics are a little bit too verbose. Nói hơi dài dòng một tí. The first dhyanas are examination, judgment, joy, happiness, and one pointed of the mind. I keep this because it's a key right there. Thì giữ cái phần này tại vì mặc dù nó hơi dông dài một tí. You know what the key is to enter the dhyana?
Nhập định làm sao? It's right here. One pointedness of the mind is not mindfulness. Muốn nhập định là không phải chánh niệm mà nhất tâm. And that's why the Hinayana, when they teach about mindfulness, bên Nguyên Thủy mà dạy về cái chánh niệm là trật. And I discriminate. Thầy vẫn phân biệt như thường. Okay. Yes, sir. I was wondering, what is the examination and judgment that are characteristic of the first jhana? I don't care to explain these things. I don't care to know what they are. It's all intellectual stuff. It's BS, you ask me. I would simply keep everything there, whatever you do. One thing that leads to, before you enter dhyana, is one-pointedness. I don't care what you do before that. Right. Right, yeah, there's too much to think about. Yeah, it's garbage. You ask me, I'm very stupid. Okay. Câu hỏi là những cái phần như hạn như là những cái mà mình suy xét, mình phải phán đoán, những cái vui sướng, cái hạnh phúc, cái này nọ. Cái quan trọng nhất á, thì giữ những cái phần này, tại vì Đức Phật dạy mà giữ, Bồ Tát dạy mình giữ một tí. Nhưng đối với thầy những cái này nó hơi dông dài một tí. Cái chủ yếu đó là cái vị muốn nhập định đó, là phải nhất tâm, chứ không phải là chánh niệm. Còn bên Nguyên thì họ dạy trật. Okay? It's easier to teach you about mindfulness because you see something, you see some results. Tại vì lúc mà dạy chánh niệm quý vị đó, quý vị thấy cái kết quả của chánh niệm, thành dễ dạy hơn. Con có chánh niệm, bây giờ con thấy người nó hạnh phúc, nó lân lân. I have mindfulness, therefore I enjoy myself more, I'm happier and more peaceful. That's an attachment. Đó là cái chấp trước. Okay? That's why Mahayana, we don't teach you those things. Đại thừa chúng tôi không dạy những cái chuyện đó. Phạm tầm bậy. Okay? It's low level dharma for bicycle people. Bicycle dạy nó được. We want you to become enlightened. Chúng tôi muốn quý vị đắc giác ngộ. Okay? And so the question Master Shinche asks is, what is examination and judgment and joy and whatever? I say, I don't care. Okay? You don't need to know about those things. Nói cho vui vậy thôi, chứ còn quý vị không cần phân biệt quá. You don't need to discriminate so much between examination and judgment and joy and whatever. Quý vị không cần phân biệt giữa cái sự phán xét, cái sự suy xét này nọ. Nó chỉ là khiến cái tâm phân biệt quý vị nó càng chạy thêm nữa. All it does is it kicks off your mind discrimination. Nó khiến quý vị phân biệt hoài. Yes, sir. Too slow, chậm quá. Yeah, you do all that, you'll never get there. You can get there. It takes time, it takes longer. Làm như vậy nó chậm quá. All right? And that's a problem that his question is typical of you intellectual people. Cái câu hỏi đó nó biểu diện, nó đại diện cho tất cả những người như quý vị rất là thông minh, thích có cái học thức. Không phải như thầy cô Quảng Ngân, tôi không cần biết, tôi muốn nhập định thôi. Chỉ nói tôi làm cái gì để nhập định thôi. Me and Gojin, we're stupid. We just want, tell me one thing I need to do to enter samadhi. That's it. Tôi học một cái thôi, dạy tôi một chiêu thôi để tôi nhập định thôi. Just like, what do I need to do to break someone's bones? Cần làm cái gì để mà đánh gãy xương người ta thôi? Would you like to know? I'm not teaching. Okay? Imagine this 15-year-old girl has no samadhi power. If you have samadhi power and I teach you this, you kill Chuck Norris. Quý vị, cái cô này không có định lực, mà cô đã làm gì được, đánh gãy xương người ta rồi. Cũng gì mà quý vị có định lực mà thầy dạy cái chiêu nào một cái, thầy đánh chết, thì quý vị đánh chết mấy cao thủ võ lâm luôn nè. That's why knowledge is very dangerous. Thành cái tri thức nguy hiểm vậy sao?
Not a good thing. The more you know, the more you can get in trouble. Càng biết càng nhiều thì càng dễ mà bị lâm nạn. Alright, any questions? Ai thắc mắc gì không? Time is up, hết thì giờ rồi. Okay, let's do the rebirth transference. No. Mời quý vị đứng dậy.